vẫn hay buồn vì đời thay đến nỗi trắng người dối gian. Dẫu là bể vui cho những người nhiều tình yêu càng xót xa. Xin chào tất cả các bác, hiện tại em đang ở trong Vin Ocean Park và đây là quán cà phê Samni. Hiện tại thì bọn em đang có một dự án rất là VIP cho một ban nhạc nhỏ đấy, lắp đặt ở trong này. Thì ở đây thì hiện tại thì với cấu hình này thì bên em sử dụng đấy là 4 acoustic đẩy và toàn bộ tất cả các thiết bị. Đây, thì bây giờ bên em sẽ hạ xuống đây. Và theo được như dự kiến ấy, thì là anh chủ quán Sammy này, anh ấy sẽ dự kiến là sẽ để một chiếc loa ở phía bên này, một chiếc ở phía bên đây và tủ thiết bị sẽ được đặt đây. Và tương lai tới thì anh ấy sẽ có một cái bàn bục để đây để có thể cho DJ này hoặc là cho những cái ban nhạc đã có thể tổ chức ở đây để bao phủ tất cả cái không gian của Vinos Park này. Đấy, giờ chỗ này trời hơi nắng. Đấy, tất cả các thiết bị ở đây để có thể bao phủ. Đấy, bọn em sẽ bao giờ vào quá trình là sử dụng tủ kỹ thuật. Đây là chiếc quản lý nguồn. Đây, bắt đầu con này sẽ bóc loa ra. Đây là bát 40 các bác nhá. Con này thì là quá là khỏe, quá là mạnh rồi. Trong lúc đó thì bên em sẽ kết hợp tủ kỹ thuật luôn. Tiếp tới là chiếc loa thứ hai. Đây, và tiếp tới tủ kỹ thuật của sẽ có là đó là thiết bị vang số. Thì với chiếc vang số này thì là các bác quá là quen thuộc rồi, của hãng DMX. Dòng này là dòng gần như là dòng cao cấp nhất của hãng DMX. Đó. Tiếp tới đó là chiếc đẩy, thì ở đây thì bọn em sẽ sử dụng đây là đẩy 802. Hai kênh, mỗi kênh sẽ là 800W. Đó, sẽ vào tủ thiết bị tiếp theo. Đẩy thứ hai. Đấy, với toàn bộ bộ dàn này thì bên em sử dụng đấy là mic Beyer. Đây, bên em đã ghép xong toàn bộ các thiết bị. Và bây giờ bên em sẽ trong quá trình kết nối dây tín hiệu. Bên em đã ghép xong tất cả gần như là dây dợ rồi, là tất cả kết nối đã ok. Đấy, thì bây giờ bên em sẽ bắt đầu cho loa lên trên giá. Giá thì bên em đã để sẵn ở đây rồi. Bên em đã vừa set up xong, bây giờ bên em sẽ mở thử ra cho các bác cùng nghe nhá. Quá phê rồi các bác ơi.
đi qua. Tôi đi tìm bồi xóa hình em trong mắt tôi. Lời nào hai đứa người và tìm quên kỷ niệm. Mẹ ăn cay từng đêm cùng chỉ đầy đồ thêm tình nhân tình. Bên em đã vừa test nhạc xong và bây giờ bên em đang thử tiếng mic. Và trong lúc đó thì bên em có ghép luôn cả với cả một anh có đàn ở đây. Thì bọn em sẽ ghép thử luôn để xem thử xem chất âm và kết hợp toàn bộ cái thiết bị này sẽ như thế nào. Cause if my heart can't stop it,
trời đẹp lắm. Một ngày phượng hồng thắm trong đôi mắt buồn xa xa. Phượng hay bâng khuâng tưởng chừng như cô đơn, nên khi chiều xuống thấy vẫn vương trong tâm hồn. Anh có biết không, hè về phượng hồng đẹp lắm, phượng nhìn càng nồng thắm trong mong ước vọng trao dương. Giờ trong tim tôi màu hồng không phai phôi, xuân qua hè tới ta nhớ nhau luôn phượng. Lòng vẫn hay buồn vì đời thay nên đôi chân người dối gian. Dẫu là bề vui cho những người nhiều tình yêu, lòng xót xa nhiều. Trong tiếng hát ve phượng hồng là hoàng hậu đó, phượng buồn vì tình đã tan theo sóng biển nổi trôi. Từ năm trong tôi tình này không phai phôi, xuân qua hè thương ta nhớ nhau luôn phượng ơi. Anh có biết không, hè về phượng hồng đẹp lắm, tình mình càng nồng hắm cho bao ước vọng trao dâng. Giờ trong tim tôi màu hồng không phai phôi, xuân qua hè tới ta nhớ nhau luôn phượng ơi. Lòng vẫn hay buồn vì đời thay đến đôi chân xa nhiều. Trong tiếng hát ve phượng hồng ngàn hoàng hậu đó, phượng buồn vì tình đã tan theo sóng biển nổi trôi. Ngàn năm trong tôi tình này không phai phôi, xuân qua hè tới ta nhớ nhau luôn phượng ơi. Chẳng còn một chút vương vấn, tiếc nuối làm gì, người cũng đã ra đi, đêm đêm làm gì hôm nay. Em sẽ quên anh mà có mong mỏi, những phút dài khờ vì có ngưng ngờ, em yêu thật nhiều chẳng nghĩ. Em sẽ quên anh mà thôi, vì yêu dài không, vì em đợi chờ từng đêm một mình ngắm trong cuộc tình về anh, về em. Vì sao đôi ta chẳng hề ai biết, vì đã có một người đi qua cuộc đời, vì anh vội vàng xóa tan lời hẹn về anh, về em. Vậy thôi. Nhớ nghĩ về anh xót xa, có lẽ đôi ta từng ngày về
sao chẳng nghĩ đến em. Tim em sẽ không vì ai mà đớn đau. Anh đâu nào hay biết chăng, mỗi khi em nghĩ về anh em thường đi rất nhanh. Phố quen ngày xưa giờ này mình anh chẳng còn bóng em, chẳng còn một chút.